Hello, Mimi Handmade xin chào tất cả các bạn nha. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc móc khóa hình bàn chân mèo rất là dễ thương như thế này. Các bạn có thể là treo trang trí hoặc là làm quà tặng, hết sức là dễ thương luôn nha. Chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn nha. Các bạn sẽ đưa kim móc vào vòng tròn này, kéo cái len này qua, móc lên 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ móc vào vòng tròn này 12 mũi móc kép. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 và bây giờ chúng ta sẽ kéo cái vòng tròn này cho nó khít lại nha. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, móc hay móc thứ hai các bạn sẽ móc lên 2 mũi móc xích, 8 chân móc các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc kép nha. Chân đầu tiên 2 mũi móc kép cùng một chân, chân thứ hai 2 mũi móc kép cùng một chân và làm lần lượt hết 8 chân móc nha. 8 chân móc đầu tiên mỗi chân là 2 mũi móc kép. Còn 4 chân móc cuối cùng nè, các bạn sẽ móc vào cái chân móc kế bên này 2 mũi nửa kép cùng một chân. 2 chân móc tiếp theo các bạn sẽ móc mỗi chân là 2 mũi móc đơn nha. Rồi chân bên cạnh này cũng 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân cuối cùng là 2 mũi nửa kép cùng một chân. Và chúng ta sẽ kết thúc hay móc thứ hai bằng một mũi dời. Các bạn sẽ kéo canh chỉnh nó lại. Bây giờ chúng ta sẽ móc hay móc thứ ba. Các bạn móc lên một mũi móc xích. Đây là chân móc đầu tiên, đây là chân móc thứ hai, bỏ qua chân thứ hai này, móc vào cái chân móc thứ ba, 6 mũi móc kép cùng một chân nha. 1 2 3 4 5 6. Bỏ qua chân móc kế bên, móc vào chân móc tiếp theo này, một mũi móc đơn. Bỏ qua chân móc kế bên, móc vào chân móc kế tiếp, 6 mũi móc kép cùng một chân. 1 2 3 4 5 và 6. Bỏ qua chân kế bên, móc vào chân tiếp theo, một mũi móc đơn. Làm lại cho mình thêm 2 cụm tương tự như thế này ha. Bỏ qua một chân móc, móc vào đây 6 mũi móc kép nè, rồi bỏ qua một chân móc, móc vào đây một mũi móc đơn. Sau đó bỏ qua một chân móc, móc vào đây 6 mũi móc kép. Bỏ qua một chân móc, móc vào đây một mũi móc đơn. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn ở cái điểm này nha. Mình đã móc xong 4 cái cụm này nè các bạn. Bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái chân móc kế bên này 2 mũi nửa kép cùng một chân nha. Chân kế bên 3 mũi móc kép cùng một chân. Và chúng ta sẽ móc 3 mũi dời vào 3 chân tiếp theo. Chân kế cuối các bạn sẽ móc 3 mũi móc kép cùng một chân. Chân cuối cùng 2 mũi nửa kép cùng một chân. Và chúng ta sẽ trượt mũi vào cái chân móc mũi móc xích đầu tiên này. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích ha. Chúng ta sẽ làm một mảnh nữa tương tự như thế mà cắt cái cọng nó dài hơn nha các bạn. Một cái cọng ngắn và một cái cọng dài, để một lát nữa chúng ta sẽ khâu cái khâu hai mảnh lại với nhau á.
Rồi bây giờ chúng ta sẽ làm những cái móng chân màu hồng nha, giống như thế này nè. Bây giờ chúng ta sẽ tạo một cái vòng tròn ở cái len màu hồng nha. Các bạn sẽ đưa kim vào, móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn, một mũi nửa kép, lên một mũi móc xích, sau đó là móc một mũi nửa kép và 2 mũi móc đơn, rút cái này lại. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích và chúng ta sẽ quay đầu móc này lại nha. Các bạn sẽ móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn, chân thứ hai một mũi móc đơn, chân thứ ba 2 mũi móc đơn cùng một chân. Các bạn móc lên một mũi móc xích ha. Rồi chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân nè, bỏ qua chân bên đây ha, móc vào chân tiếp theo này nè, 2 mũi móc đơn cùng một chân. 2 chân cuối cùng thì các bạn sẽ móc mỗi chân một mũi móc đơn nha. Và chúng ta được hàng móc thứ hai, móc lên một mũi móc xích, quay ngược lại móc hàng móc thứ ba. Chúng ta sẽ móc 2 mũi móc đơn ở 2 chân đầu tiên. Sau đó các bạn sẽ móc lên cho mình. Sau đó là chúng ta sẽ móc một mũi dời ở chân tiếp theo nha. Rồi 3 chân móc kế bên, mỗi chân là 2 mũi móc đơn. 1 nè, 2 nè, 3. Sau đó các bạn sẽ móc một mũi dời và 2 mũi móc đơn ở 2 chân móc cuối cùng. Rồi móc lên một mũi móc xích, các bạn sẽ cắt len. Một lát nữa chúng ta sẽ giấu cái phần len thừa này vào phía bên trong mũi móc hết nha. Rồi các bạn sẽ dán cho mình ở cái vị trí này. Rồi cái vị trí này ha. Sau đó là chúng ta sẽ làm 4 cái màu hồng ở phía trên để chúng ta dán luôn. Và chúng ta sẽ tạo vòng tròn và móc lên 2 mũi móc xích nha. Và các bạn sẽ quấn len một vòng lên kim, đâm kim vào vòng tròn, kéo len qua 2 vòng. Lần thứ nhất giữ nguyên, quấn len, đâm kim, kéo len qua 2 vòng. Lần thứ hai giữ nguyên, quấn len, đâm kim, kéo len qua 2 vòng. Lần thứ ba và chúng ta sẽ giữ 4 vòng len trên kim. Các bạn kéo qua hết luôn nha, móc lên 2 mũi móc xích và chúng ta sẽ trượt mũi vào vòng tròn. Rồi các bạn sẽ rút nó lại. Sau đó là móc lên một mũi móc xích, chúng ta sẽ cắt len nha. Làm cho mình tổng cộng là 4 cái chân như thế này. Sau đó là các bạn sẽ chấm keo cho mình một ít và dán cái cọng len thừa này vào phía bên trong mũi móc. Rồi các bạn sẽ dán cho mình vào từng cụm này nè. Mỗi cụm là một cái hạt bắp như thế này ha. 1, 2, 3, 4 và chúng ta sẽ làm 4 cái. Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu móc này nha. Nếu mà các bạn yêu thích, các bạn nhấn like video này giúp mình và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn.